Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh Na Ghi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, đến với chủ đề kiếm hiệp, tôi muốn đưa đến cho các bạn một chủ đề thú vị. Trong thế giới võ hiệp kim dung, vốn không thiếu những cao nhân kỳ tài, lực chiến quần hùng khuấy đảo phong vân. Như là Tiêu Phong, một mình lực chiến tụ hiền trang, hay là Lệnh Hồ Xung với một chiêu kiếm đâm mù mắt 15 cao thủ. Tuy nhiên, cũng có những nhân vật truyền kỳ, dù không trực tiếp xuất hiện, nhưng võ công cùng danh tiếng mà họ để lại cũng ảnh hưởng rất lớn đến võ lâm. Các hậu bối về sau, nhờ được truyền thừa từ họ, mà trở thành những đại hiệp nổi danh trên giang hồ. Tất nhiên, mọi sự so sánh đều là khập khiễng và đây chỉ là ý kiến cá nhân tôi mà thôi. Dưới đây, xin mời các bạn cùng với tôi tìm hiểu về những nhân vật này. Thứ 10, Tiền Triều Thái Giám. Đầu tiên, đứng thứ 19 là người đã sáng tạo ra bí kíp Quỳ Hoa Bảo Điển. Có người nói rằng Quỳ Hoa Bảo Điển là do hai vợ chồng, người chồng tên Quỳ và người vợ tên Hoa, cùng nhau sáng tạo ra. Tuy nhiên, tôi nghiêng về giả thuyết rằng Thái Giám Tiền Triều là người sáng tạo ra bộ bí kíp này. Thứ nhất, bộ bí kíp này không phải là tâm pháp song tu một nam một nữ. Thứ hai, mở đầu bộ này có ghi, muốn luyện thần công, trước tiên tự cung. Đây là đặc điểm của Thái Giám. Vì vậy, bộ bí kíp này có thể do một vị Thái Giám sáng tạo ra. Lâm Viễn Đồ chỉ nghe qua Quỳ Hoa Bảo Điển một đêm, ông đã hoàn tục, lập ra Phúc Oai Tiêu Cục, đồng thời tiến hành tập luyện các bí kíp mà mình đã học được từ Quỳ Hoa Bảo Điển ở Hoa Sơn. Ông phát triển các kỹ năng kiếm pháp và thành lập Tịch Tà Kiếm Phổ với 72 đường kiếm, trở thành một trong những kiếm thủ xuất chúng. Một trong những đối thủ bị Lâm Viễn Đồ đánh bại là Trương Thanh Tử, trưởng môn phái Thanh Thành, người được xem là một trong những cao thủ đệ nhất lúc bấy giờ. Đông Phương Bất Bại là hậu nhân chỉ tu tập được một phần tàn khuyết của Quỳ Hoa Bảo Điển, nhưng đã có thể đồng thời chiến đấu với Lệnh Hồ Xung, Nhậm Ngã Hành, Hướng Vấn Thiên và Thượng Quan Vân, tứ đại cao thủ. Trong trận đại chiến, Đông Phương Bất Bại một mình đấu 4, mơ hồ còn chiếm được thượng phong. Với sức mạnh như vậy, Đông Phương Bất Bại cũng có thể chiến thắng Phương Chứng Đại Sư, người mang rất nhiều tuyệt kỹ thiếu lâm và đại thành dịch cân kinh. Sau khi tu tập Quỳ Hoa Bảo Điển, khinh công thân pháp của Đông Phương Bất Bại nhanh như quỷ mị, khiến đối thủ dù nhìn thấy sơ hở cũng không thể đánh trúng. Thần pháp như quỷ ảnh, như điện thiềm, và nhờ nội công vạn độc bất xâm, Đông Phương Bất Bại có thể lấy tốc độ cực nhanh để trong nháy mắt diệt sát hơn 10 người mà đối thủ không hề có lực hoàn thủ. Dựa vào Đông Phương Bất Bại, có thể nhận định rằng Quỳ Hoa Bảo Điển là tác phẩm của một thái giám với bản lãnh sáng tạo võ công cực cao. Thứ 9, Bách Tồn Đạo Nhân. Ông chính là người đã sáng tạo ra Huyền Minh Thần Chưởng trong tác phẩm Ỷ Thiên Đồ Long Ký. Võ công của ông ta vô cùng xuất chúng, ở tuổi 50 từng đứng đầu thiên hạ, nhưng sau đó lại biến mất không rõ tung tích. Huyền Minh Thần Chưởng có uy lực kinh hồn và cực kỳ âm độc. Sau này, Bách Tồn Đạo Nhân đã truyền lại công phu âm độc này cho hai đệ tử là Hạc Bút Ông và Lộc Trường Khách, gọi là Huyền Minh Nhị Lão. Khi Trương Vô Kỵ bị trúng Huyền Minh Thần Chưởng, Trương Tam Phong, đệ nhất nhân đương thời, cũng chỉ có thể dùng nội lực hùng hậu để chống đỡ độc tính và kéo dài tính mạng cho Trương Vô Kỵ. Điệp Cốc Y Tiên Hồ Thanh Ngưu, nổi danh về y thuật, cũng không có cách cứu chữa. Cuối cùng, Trương Vô Kỵ may mắn như kịch bản trong các bộ tiên hiệp thời nay, nhờ nhảy núi mà có được Cửu Dương Chân Kinh và luyện thành Cửu Dương Thần Công. Còn có Đào ăn hàng ngày mà công lực tăng tiến nhanh chóng, nhờ đó khu trừ được âm độc của Huyền Minh Thần Chưởng ra khỏi cơ thể. Tính ra, Huyền Minh Nhị Lão dù không thể sánh ngang với Trương Tam Phong về thực lực, nhưng chưởng lực của họ vẫn khiến trưởng môn võ đang thúc thủ vô sách. Điều này cho thấy Bách Tồn Đạo Nhân, người tạo ra chưởng pháp này, đã đạt đến cảnh giới tối thượng trong võ thuật. Thứ 8, Mộ Dung Long Thành. Ông được nhắc đến trong tác phẩm Thiên Long Bát Bộ, là người sáng lập ra tuyệt kỹ Đẩu Chuyển Tinh Di. Ông là tiên tổ của gia tộc họ Mộ Dung, một kỳ tài võ học với thần công Đẩu Chuyển Tinh Di, từng vô địch thiên hạ, khiến ai cũng phải kính nể. Đẩu Chuyển Tinh Di của ông là một môn thần công tuyệt đỉnh, với khả năng tá lực đả lực, bất luận đối phương sử dụng loại công phu nào, ông đều có thể chuyển hướng lực đạo, phản kích lại đối phương. Người có võ công càng cao, cái chết của họ lại càng tinh xảo. Thực chất, công phu này là việc chuyển đổi phương hướng binh khí và quyền cước của đối thủ, khiến họ tự chịu đòn bởi chính chiêu thức của mình. Đó chính là nguyên lý, lấy đạo của người, trả lại cho người. Công pháp này về nguyên lý nghe có vẻ giống với công pháp Càn Khôn Đại Na Di của Minh giáo,
Nói đến đây, chúng ta không thể không nhắc đến Mộ Dung Phục, vì hiểu sai nguyên lý mà võ công trấn phái của gia tộc không luyện, cứ đi luyện võ công của mấy môn phái khác để lấy đạo của người, trả lại cho người mà không hiểu được tinh túy của Đẩu Chuyển Tinh Di. Cuối cùng, chỉ có thể là cao thủ nhị lưu trong giang hồ mà thôi. Thứ bảy, Hoàng Thường, ông là nhân vật được nhắc đến trong tác phẩm Anh Hùng Xạ Điêu, chính là người đã sáng tạo ra tuyệt kỹ Cửu Âm Chân Kinh. Ông vốn là một quan văn của triều Bắc Tống, trong khi phụng mệnh biên soạn Vạn Thọ Đạo Tạng, ông đã ngộ ra những bí mật võ công đỉnh cao của đạo gia. Tuy nhiên, vì giết chết đông đảo cao thủ của Minh giáo, ông đã kết oán với Minh giáo và các đại phái, dẫn đến việc cả gia quyến bị sát hại. Để báo thù, ông đã nghiên cứu võ công khắp thiên hạ và cuối cùng viết xuống bộ Cửu Âm Chân Kinh. Đáng tiếc là khi võ công đại thành thì kẻ thù của ông đã chết sạch. Các bạn có để ý chi tiết này không? Các kẻ thù khi đuổi giết ông chắc cũng là cao thủ đương thời, tức là tuổi tác của họ không chênh lệch là bao. Nhưng kẻ thù của ông đều chết già cả, chứng tỏ là Cửu Âm Chân Kinh có khả năng dưỡng sinh và kéo dài tuổi thọ. Cửu Âm Chân Kinh được chia thành 2 quyển, quyển thượng bao gồm tổng cương và nội công tâm pháp, còn quyển hạ chứa đựng các chiêu thức võ học. Đây chính là một trong những bí tịch nổi danh và toàn diện nhất trong thế giới võ hiệp của Kim Dung. Bộ kỳ thư này đã làm khuynh đảo giang hồ, khiến võ lâm dậy sóng và các ngũ tuyệt tranh đấu không ngừng. Những người được thừa hưởng Cửu Âm Chân Kinh đều trở thành đệ nhất cao thủ trên giang hồ. Mai Siêu Phong và Trần Huyền Phong chỉ trộm được quyển hạ mà đã nổi danh giang hồ với tên Hắc Phong song sát. Âu Dương Phong, dù chỉ luyện được bản nghịch đảo của Cửu Âm Chân Kinh, cũng đã trở thành vô địch thiên hạ trong lần Hoa Sơn luận kiếm thứ 2. Châu Bá Thông, nhờ luyện được Cửu Âm Chân Kinh, đã trở thành bất khả chiến bại. Quách Tĩnh, dựa vào Cửu Âm Chân Kinh, đã đưa Hàng Long Thập Bát Chưởng phát triển theo một hướng hoàn toàn mới. Hồng Thất Công, một thân nội lực vì trúng độc của Âu Dương Phong mà mất sạch, cuối cùng nhờ học được Cửu Âm Chân Kinh mà chỉ 1 năm đã phục hồi lại như xưa, còn có phần mạnh hơn trước. Từ đó, có thể thấy rằng Hoàng Thường, người sáng tạo ra bộ bí kíp này, đã đạt đến mức võ công vô cùng cao minh. Thứ 6, Đoàn Tư Bình, nghe đến họ Đoàn chắc các bạn cũng biết ông là ai phải không? Đây là một nhân vật truyền kỳ xuất hiện trong tác phẩm Thiên Long Bát Bộ. Rất nhiều người cho rằng Tam Đại Thần Công Lục Mạch Thần Kiếm, Nhất Dương Chỉ, Khô Vinh Thiền Công đều là do Đoàn Tư Bình sáng lập. Đồng thời, ông cũng là khai quốc hoàng đế của Đại Lý Quốc, nhất đại võ học tông sư, là đương thời đệ nhất cao thủ, uy chấn võ lâm. Trên thực tế, Lục Mạch Thần Kiếm không phải kiếm pháp mà là môn kiếm khí cực kỳ uy lực của Đoàn thị Đại Lý. Nó là tuyệt kỹ sử dụng chân khí chạy qua kinh mạch và các huyệt đạo để biến thành kiếm khí, đã thương đối thủ vô hình vô ảnh. Lục Mạch Thần Kiếm được tu luyện dựa trên cách vận hành khí theo nguyên lý của Nhất Dương Chỉ rồi phát triển thành kiếm khí. 6 mạch của bộ kiếm pháp này bao gồm Thiếu Trạch Kiếm, ngón út tay trái, Thiếu Xung Kiếm, ngón út tay phải, Quan Xung Kiếm, ngón áp út, ngón đeo nhẫn tay phải, Trung Xung Kiếm, ngón giữa tay phải, Thương Dương Kiếm, ngón trỏ tay phải, Thiếu Thương Kiếm, ngón cái tay phải. Bởi vì thiên phú tu luyện cùng nội lực yêu cầu quá cao, đời sau chỉ có Đoàn Dự luyện thành, sau đó liền thất truyền. Đoàn Tư Bình có thể sáng chế Tam Đại Thần Công, càng là nói rõ bản thân ông ta đã đạt đến mức độ tuyệt thế kỳ tài. Thứ 5, Vương Trùng Dương. Vương Trùng Dương là nhân vật nổi tiếng trong tiểu thuyết võ hiệp của Kim Dung, được biết đến là tổ sư sáng lập ra Toàn Chân Giáo và đứng đầu ngũ tuyệt với biệt danh Trung Thần Thông. Ông không xuất hiện trong Xạ Điêu Tam Bộ Khúc mà chỉ là qua lời kể của sư đệ là Lão Hoàng Đồng Chu Bá Thông. Vương Trùng Dương có thiên tư thông minh, võ công thâm sâu và đã đạt đến mức xuất thần nhập hóa. Ông sáng tạo ra nhiều công phu võ thuật như Tiên Thiên Công, Toàn Chân Tâm Pháp và Toàn Chân Kiếm Pháp, đưa Toàn Chân Giáo trở thành đại phái với võ công đứng đầu thiên hạ. Ngoài ra, ông còn sáng tạo ra kiếm trận Bắc Đẩu Thiên Can trận có uy lực mạnh mẽ. Toàn Chân Thất Tử, mặc dù võ công cũng chỉ thuộc dạng nhị lưu trong giang hồ, nhưng nhờ trận pháp này mà có thể cầm cự hơn trăm hiệp với Đông Tà Hoàng Dược Sư, một trong 5 đại cao thủ đương thời. Cuộc đời ông không chỉ gắn liền với các cuộc chiến bảo vệ chính nghĩa mà còn chứa đựng nhiều bí ẩn và giai thoại kỳ bí, tạo nên sức hấp dẫn đặc biệt trong lòng người yêu thích võ hiệp. Giang hồ đồn rằng ông có trải qua mối tình với Lâm Triều Anh. Nhưng vì việc nước mà phụ tình người thương, dẫn đến việc thành lập phái cổ mộ sau này. Thứ 4, Lâm Triều Anh. Lâm Triều Anh là nhân vật được nhắc đến trong tác phẩm Anh Hùng Xạ Điêu và Thần Điêu Hiệp Lữ. Nàng chính là người tình của Vương Trùng Dương,
Hai người có võ công gần như tương đồng, đã từng đấu 3.000 chiêu cũng không phân thắng bại. Năm xưa, Vương Trùng Dương đã tặng cho nàng một chiếc giường hàng ngọc, được làm từ băng phách ngàn năm, có lợi cho việc tu luyện của nàng. Sau này, Lâm Triều Anh lập ra phái Cổ Mộ, chiếc giường đã truyền thừa lại đến đời của Tiểu Long Nữ, nàng tự sáng tạo Ngọc Nữ Tâm Kinh. Dung mạo tài hoa có một không hai thiên hạ, lại là một nữ tử võ học tông sư. Sáng tạo Ngọc Nữ kiếm pháp chỉ vì ganh đua cùng toàn chân kiếm pháp của người Thương, nên hai môn võ công này tương khắc với nhau. Tuy nhiên, nếu có hai người yêu nhau cùng thi triển toàn chân kiếm pháp và Ngọc Nữ kiếm pháp, sẽ tạo thành Ngọc Nữ Tố Tâm kiếm pháp, uy lực bá đạo. Trong bộ Thần Điêu Hiệp Lữ, Dương Quá cùng Tiểu Long Nữ song kiếm hợp bích đã đánh bại cao thủ đương thời là Kim Luân Pháp Vương. Có thể thấy đó là tâm ý của nàng với Vương Trùng Dương. Với tu vi võ công cực cao và nhan sắc xinh đẹp, là chỉ có Trung Thần Thông Vương Trùng Dương, đứng đầu ngũ tuyệt, mới có thể so sánh. Tiếc là hoa rơi nước chảy, hữu ý vô tình, hai người vì tính cách quá cao ngạo, không ai chịu nhường ai nên đã không thành, thật đáng tiếc. Tôi xếp nàng cao hơn Vương Trùng Dương vì trong Ngọc Nữ kiếm pháp của nàng chính là các chiêu thức phá giải hết chiêu kiếm của toàn chân kiếm pháp, còn Vương Trùng Dương sau khi tham khảo xong Cửu Âm Chân Kinh thì mới phá giải được Ngọc Nữ kiếm pháp. So ra, thì nàng càng là kỹ cao hơn một bậc. Thứ ba, Đấu Tửu Tăng. Đây là một nhân vật truyền thuyết được nhắc đến trong tác phẩm Ỷ Thiên Đồ Long Ký, là người sáng tạo ra bí kíp nổi danh Cửu Dương Chân Kinh. Năm xưa, người này đã cùng Vương Trùng Dương đấu rượu và thắng Vương Trùng Dương. Sau đó, Vương Trùng Dương liền đem Cửu Âm Chân Kinh đưa cho Đấu Tửu Tăng. Nhìn qua Cửu Âm Chân Kinh, mặc dù bội phục võ công tinh diệu trong kinh thư, nhưng một mặt tôn sùng lão tử học, lại xem kinh thư chỉ thiên về lấy nhu thắng cương, lấy âm thắng dương, không bằng âm dương hòa hợp. Vì thế, ở bên lề 4 cuốn kinh Lăng Già, Đấu Tửu Tăng đã viết nên bộ Cửu Dương Chân Kinh do chính mình sáng chế. Ông cảm thấy so với Cửu Âm Chân Kinh thuần âm thì Cửu Dương Chân Kinh có âm dương điều hòa, cương nhu trung hòa, hỗ trợ nhau. Cửu Dương Chân Kinh so với Cửu Âm Chân Kinh ẩn cao hơn một bậc, có thể đạt tới cảnh giới võ học tối cao. Năm xưa, Giác Viễn Đại Sư trong lúc hôn mê đọc lại khẩu quyết, lúc đó có mặt cả Trương Quân Bảo, Quách Tương và Vô Sắc Thiền Sư của Thiếu Lâm, mỗi người ghi nhớ được một phần của bộ kinh này. Lúc đó, ngộ tính, võ công và hiểu biết của ba người hoàn toàn khác nhau. Nếu xét về võ công thì Vô Sắc Thiền Sư cao nhất, Quách Tương, con gái của Quách Tĩnh và Hoàng Dung, có sở học rộng nhất, Trương Quân Bảo thì hoàn toàn không có căn cơ gì, nhưng theo Giác Viễn lâu nhất, được truyền thụ từ nhỏ nên có thể nói là được truyền thụ nhiều nhất. Cả ba người sau đó đều dựa theo những gì lãnh ngộ được để sáng tạo ra ba môn nội công. Trong ba phái Thiếu Lâm, Nga Mi và Võ Đan thì một phái được chữ cao, một phái được chữ bát, còn một phái được chữ thuần. Ba phái tu luyện Cửu Dương Chân Kinh, mỗi đằng đều có sở trường nhưng cũng có sở đoản. Trương Vô Kỵ sau khi luyện thành Cửu Dương Chân Kinh đã đẩy được toàn bộ hàng độc của Huyền Minh Thần Chưởng đang đe dọa mạng sống của mình. Sau này, cũng nhờ vào nội lực thâm hậu, chàng đã đỡ được ba chưởng của Diệt Tuyệt Sư Thái mà không hao tổn gì, còn có thể học được Càn Khôn Đại Na Di chỉ trong một đêm. Trương Vô Kỵ cũng đã học được nhiều tuyệt kỹ võ công thượng thừa và ngộ ra nhiều đạo lý thâm sâu trong võ học, trở thành một cao thủ có võ công và nội lực tuyệt đỉnh. Có thể xác định, Đấu Tửu Tăng năm xưa võ công cùng kiến thức đã đạt đến trình độ cao siêu như thế nào. Thứ hai, Tiêu Giao Tử. Tiêu Giao Tử là tổ sư sáng lập phái Tiêu Giao và là một nhân vật huyền thoại trong tiểu thuyết của Kim Dung. Thân thế và cuộc đời của ông rất ít được biết đến, bao gồm cả việc ông còn sống hay đã mất khi bối cảnh truyện Thiên Long Bát Bộ diễn ra. Ông sáng tạo nhiều tuyệt học, trong đó có Bát Hoang Lục Hợp Duyên Ngã Độc Tôn Công, nổi tiếng với khả năng cải lão hoàn đồng. Thông tin về ông chủ yếu qua các đệ tử như Thiên Sơn Đồng Lão, Vô Nhai Tử và Lý Thu Thủy. Các võ học của ông được xem như thần tiên, vượt xa sức tưởng tượng của con người, bao gồm Bắc Minh Thần Công, Thiên Sơn Chiết Mai Thủ, Tiểu Vô Tướng Công và nhiều môn khác. Tiêu Giao Tử không chỉ giỏi võ công mà còn tinh thông y thuật, cầm kỳ thi họa, thực sự là một nhân vật siêu phàm. Bí tịch võ công ông lưu lại càng là thành tựu cho Hư Trúc và Đoàn Dự trở thành hai vị tuyệt đỉnh cao thủ. Những công pháp do Tiêu Giao Tử để lại cho phái Tiêu Giao đều tự như là công pháp của tiên nhân, mang đến những hiệu quả vô cùng diệu kỳ, khiến cho võ lâm thiên hạ trong thời kỳ Thiên Long đều cảm thấy vô cùng kinh hãi. Tiêu Giao Tam Lão, mỗi một người chỉ được truyền thụ một vài công phu của bản môn,
đã có thể đạt đến mức đỉnh phong của giang hồ, thì cảnh giới của Tiêu Dao Tử ắt hẳn có thể gần như đã chạm tới miêu tả của tiên nhân. Thứ nhất, Độc Cô Cầu Bại. Cuối cùng, không thể không nhắc tới một nhân vật đã trở thành huyền thoại trong kiếm hiệp Kim Dung với cái tên đầy ngạo nghễ, kiếm ma Độc Cô Cầu Bại. Độc Cô Cầu Bại xuất hiện trong hai bộ tiểu thuyết Thần Điêu Đại Hiệp và Tiếu Ngạo Giang Hồ, với bộ kiếm pháp đã giúp ông tung hoành thiên hạ trong thời đại của mình, không có đối thủ. Độc Cô Cửu Kiếm của Độc Cô Cầu Bại tập trung vào việc phá hết võ công trong thiên hạ, tìm ra sơ hở của đối thủ để tấn công liên tục, khiến cho kẻ địch không kịp trở tay mà giành chiến thắng. Thậm chí khi Độc Cô Cầu Bại chưa luyện thành Độc Cô Cửu Kiếm, ông cũng đã là một kiếm thủ phi phàm, tung hoành thiên hạ thời trẻ. Trước 30 tuổi, ông sử dụng Tử Vi Nhuyễn Kiếm đi khắp Trung Nguyên tìm cao thủ tỷ thí. Trước 40 tuổi, kiếm pháp của Độc Cô Cầu Bại càng ngày càng bá đạo với huyền thiết trọng kiếm nặng nề. Sau 40 tuổi, với trí tuệ của mình, ông đã luyện tới cảnh giới cao nhất của kiếm thuật là vô chiêu thắng hữu chiêu. Từ đó, kiếm pháp của Độc Cô Cầu Bại đạt tới đỉnh cao, không còn đối thủ nào dám khiêu chiến. Với kiếm pháp xuất quỷ nhập thần, ông được xưng tụng là kiếm ma, tự xưng Độc Cô Cầu Bại vì mong muốn bị đánh bại nhưng không thể. Độc Cô Cầu Bại một đời không có đối thủ, sống trong cô độc cùng với con điêu tại nơi gần tuyệt tình cốc. Giang hồ không có thân ảnh của Độc Cô, nhưng khắp nơi đều tràn đầy truyền thuyết về ông ta. Ân oán tình thù, gió thổi qua, công danh lợi lộc, đất bao phủ tất cả. Sự tích tự như phát sinh ở một thời đại khác. Tại vách đá kiếm trũng, trước mộ khắc nói một câu, 30 tuổi tung hoành giang hồ. Giết hết thủ khấu, bại tận anh hùng thiên hạ, càng không đối thủ, không thể làm gì, duy ẩn cư thâm cốc, lấy điêu để làm bạn. Cuộc đời cầu một địch thủ mà không thể được, tịch liêu khó xử. Chỉ vài dòng này thôi đã phát họa ra được một đại cao thủ tuyệt thế, bể nghĩa thiên hạ, khinh thường quần hùng. Phần nào nói ra nội tâm tịch mịch cùng tiêu điều. Ba người kế thừa tuyệt nghệ của ông là Dương Quá, Phong Thanh Dương và Lệnh Hồ Sung, đều trở thành đệ nhất cao thủ trong thời đại của mình. Trên đây là video ý kiến cá nhân của tôi về top 10 đại tông sư trong tiểu thuyết Kim Dung. Còn các bạn có ý kiến thế nào? Các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.